em chè có màn comeback đầy bất ngờ tại giải cộng đồng. Như nhiều game thủ đã biết, em chè đã không thể giành quyền tham dự chung kết thế giới mùa 13 của đấu trường chân lý. Nhưng mới đây nam streamer nổi tiếng này đã có màn tỏa sáng đầy bất ngờ tại BDG Open Cup, một giải đấu cộng đồng. Nhìn lại ngày thi đấu vừa qua, em chè đã có khởi đầu tương đối vất vả với một trận top 7 và một trận top 5. Hai trận out top đã đẩy em chè vào chân tường tại giải đấu này. Dẫu vậy, đi ngược lại với dự đoán của đông đảo khán giả, em chè đã giành được top 1 trong trận đấu cuối cùng và vừa đủ điểm để tiến vào vòng trong. Trong trận đấu cuối cùng, em chè đã sử dụng đội hình quen thuộc của mình là Smith phục kích. Trong đó anh có cả Smith 3 sao đồ hóa chủ và Camille 3 sao ấn ánh lửa. Đội hình mạnh mẽ này giúp anh chàng có chuỗi thắng 12 và kết thúc trận đấu với 21 máu ở vị trí top 1. Vì nguyên nhân này, nhiều khán giả đã đùa vui rằng đây là kênh thuần phục kích.